để giờ đây khi lời em nói em không yêu anh nữa vậy. Trong tình yêu đôi chúng ta hay giận hờn vu vơ, nhưng em hay không còn yêu anh. Vậy thôi anh cho em đi về nơi em chưa bắt đầu, nơi mà em khi chưa quên anh thấy em vui hơn nhiều. Anh xin lỗi.